Xin chào tất cả anh em đã đến với kênh ship Bô Hải Nguyễn. Hôm nay là thứ hai đầu tuần 17 tháng 4. Xin chúc cho anh em một ngày đầu tuần cũng như nguyên một tuần công việc được nhiều suôn sẻ và gặp nhiều may mắn. Hôm nay em lên sale một ít hàng cho anh em về chơi ha. Cách thức cũ của bên em vẫn là 1. Chuyển khoản đủ free ship, 2. Code cọc giùm em 100k giá trị với 1 triệu, cọc 200k giá trị với 1 triệu giùm em. 3. Anh em ở Sài Gòn có thể tới trực tiếp tại Bình Tân, địa chỉ của em có tên Google, anh em chỉ cần gõ ship Bô Hải Nguyễn là có địa chỉ và định vị tới nhà em. Hôm nay giá sale là giá sập luôn cái bàn này luôn á, tại vì nói chung là cũng thứ nhất bán giùm một anh khách, một anh bạn khách quen, khách ruột, để anh gom tiền anh chơi cái hàng cao hơn nữa, thì em trợ giúp cái phần đó để mà gọi là trợ giúp cái phần đó cho khách. Em cũng có lợi mà, nói chung là em cũng có lợi, anh ấy cũng cho em quay hồng. Rồi hôm nay em giá là bao sập luôn á. Rồi em vô giới thiệu luôn ha. Đầu tiên một con slim mạ bạc 203, từng lên video rồi nhưng mà bây giờ là hôm nay là anh quyết định rồi, bạn cứ bán theo giá của bạn đi, càng rẻ thì càng bay nhanh thì càng tốt. Ok, chuyện đó mình làm được. 203 có cấn nha anh em, lớp mạ bạc còn khá đẹp, limited 2324. Ruột trùng 5 nha anh em, bánh bén lưỡi gà khỏe, chưa qua sửa chữa. Chủ nhân cho phép thì mình chơi. Hai 2003 mã số 1 250. Nói chứ sale chứ không phải bán cho người ta cái giá người ta đỡ lỗ. Nói chung là lỗ anh em chứ không phải là ấy đâu, tại vì mua vô giá cao bây giờ bán lại giùm anh ta thì chắc chắn mình phải bán lại cho anh ta một cái giá mà coi như là có thể là lỗ ít nhất 250. Nếu còn đưa nhiều bán cho lỗ sặc máu thì đó bán lẹ rồi. Một con 2022, con này là new nha anh em. Lúc trước người ta làm cái kiểu anti wear, ở đây mình làm kiểu anti wear nhưng mà nó là chưa qua sử dụng. Đi ruột vàng luôn ha. Cái này nó do xước bừng đốt chứ thật sự ra là nó chưa lên rửa nha anh em. Mở ra mở vô á. Ruột vàng trùng 5 ha. Âm hay nha anh em. Hai không hai hai con này new nha anh em, ruột vàng ha, mã số 2 400k, bảo đảm chỉ có giá ngày hôm nay. Đồ của người ta mà bán nhiều mình bán luôn. Một con 2020 Vinh Tạc Brazil, có té nhẹ ha. Con này qua sử dụng nha anh em nhưng mà còn cũng đẹp. Em có hàng new nha, ruột trùng 5, ruột vàng luôn ha. Con này em có hàng new 650. Bánh bán lư gà khỏe nguyên zin, âm ok.
chưa qua sửa chữa, 2020 mã số 3, 400k. Này bảo đảm những cái này là để mà bán nhanh cho anh, để anh gom tiền anh mua những con sưu tầm cao hơn, anh loại bỏ những cái con lúc trước anh cũng mới vô anh chơi thì anh này nó có hơi cấn này nè, hơi cấn nhẹ thôi nhưng mà lớp mạ bạc của nó rất là đẹp, sản xuất 203 thì chất lượng nó là La Mã, hơi phôi phai lớp rơm xíu, lớp mạ bạc xíu, tổng thể thì khá là ok, em làm zin luôn ha. Anh cũng ok, giữ là khỏe, bánh xe bán. Ruột trùng 5 nha anh em. Chủ đề cross. Chưa qua sửa chữa ha, con nào sửa chữa thì em sẽ báo trên video để anh em nắm, và những cái tình trạng nó lạ lạ của mấy em cũng sẽ báo được cho anh em cứ yên tâm về vấn đề đó. Uh, 203003 mã số 4, 470. Em lên một con HP ăn mòn chủ đề Hawaii, các ăn mòn chủ đề của Hawaii, nó có hơi xước xác của cái đợi em một xíu, lấy cái cây xì 3 thằng thắng. Con này nó hơi shifter dòng HP thì không có tránh khỏi, hơi shifter nhẹ ha nè, dòng HP mà. Lề lối đẹp ok, sản xuất năm 94. Lề lối là đẹp ok luôn ha. Như một tấm gương. Nó có hơi shifter nhẹ của dòng HP ha nè. Con này tình trạng rất là đẹp, không thấy cấn mớp nha, nguyên zin. Ruột cũng rất đẹp luôn ha, ruột trùng 5, cắt ăn mòn zin hãng chủ đề Hawaii, bánh bán. Nhìn cái ruột là anh em biết rồi, bánh xe nó sao, lưỡi gà nó sao rồi. Anh cũng hay nha. Một 1994, tổng thể đẹp, rất là đẹp luôn nha anh em, vỏ ruột đều đẹp hết. 600. Em bán dùm làm mạnh tay lắm. Rồi em lên một con xưa, con này là 76, có cấn của dòng xưa ha. Đó, cấn dầm của dòng xưa nè.
Lời đẹp nha anh em, nguyên zin ha. Và em này là chủ đề Zippo. Trên những cái dòng xưa thì nó rất là ít gặp, thường là nói là những cái chủ đề quảng cáo là nhiều, còn chủ đề là chủ đề zin hãng, chủ đề Zippo. Đó, nó cấn nha anh em, xấu như nhưng mà bao anh em kết cấu hoàn hảo. Ruột nó cũng có hơi dăm của dấu kèm của chủ cũ nó phá. Ruột hai mặt chữ bất bột. 76 này sử dụng hai giai đoạn ruột. Đầu nửa đầu thì sử dụng ruột một mặt chữ nha, còn ruột hai mặt chữ là gọi là ruột giai đoạn, nhưng mà chuẩn bị chuyển sang 77 á. Cam nè, chưa mòn gì hết ha. Bánh xe là bán lưỡi gà bao khỏe luôn nha anh em, bao anh em mồi thuốc. Này buổi sáng chói á, thành ra không có thấy cái tia lửa nó nhiều, nhưng mà em bao cho anh em là bánh xe bán. Tất cả nguyên zin ha. Chín bảy sáu mã số 6800. Rồi em lên một em lubin. Viên đạn này là em dán thêm nha, Limited 007, sản xuất năm 99. Đây có dăm kim nhẹ nè, còn lại tất cả đẹp ha, lề đẹp luôn. Chủ đề lubin zin hãng. Viên đạn này thì dán thêm thôi nha anh em, nhìn cho nó đặc sắc chút xíu. Con này nó hơi trơn, nó hơi trơn đơn vừa. Sản xuất năm 99 nè. Âm ok. Lưỡi gà khỏe, bánh xe bán, ruột đẹp luôn. Resin chưa qua sửa chữa, chỉ có dán thêm cái viên đạn lên thôi. Một 999, mã số 7 650. Rồi em lên một con này. Em này là tình trạng chưa qua sử dụng anh em. HB chủ đề này là chắc chủ cũ dán lên, sản xuất năm 96. Chưa qua sử dụng nha anh em, lưu ý giùm em. Nhưng mà bán giá như là một con sử dụng, có hơi sức tơ ha, của dòng HB này không tránh khỏi đâu. Nó bị xước nguồn đốt. Ruột trùng năm ha.
Con này thì em cho nó là lai niu vì nó có sức nguồn đốt hơn nhiều. Và cái tình trạng của con này á là đã được đục cốt bánh xe, bởi vì á nó lỗi hãng bị lắp ngược bánh xe á. Lắp ngược bánh xe thì cái trường hợp đó gặp rất là nhiều, gặp hoài à. Có thể là anh em không gặp nhưng riêng em á gặp nhiều lắm. Lỗi đóng ngược là bánh xe thì đâu có thể nào mà quẹt được, bây giờ quẹt nó ra vậy nè, đâu ra đá đâu, bắt buộc phải đục ra để mà lắp lại. Thì con này á tình trạng nó là đã đục cốt bánh xe để mà lật bánh xe lại, nhưng mà bánh xe em bao cho anh em là zin hãng nha. Đó, tình trạng của nó là như vậy. Âm cũng hay nè. Rồi con này em giao lưu 750. Nó là một con là chưa chăm xăng nhưng mà nó bị tình trạng như vậy á. 1996 mã số 8 750k. Rồi em xưa chủ đề quân đội. Đây là một con 72, tình trạng của nó là rất là đẹp. Này được chủ cũ nó khắc kiểu zin hãng á, chủ cũ nó khắc và được khắc ăn mòn đổ sơn, chủ đề về US Naval Puerto Rico, tức là cái căn cứ của hải quân, tại Puerto Rico, căn cứ của hải quân Hoa Kỳ á nè, được khắc ăn mòn đổ sơn ha. Con này còn rất là đẹp nha, chủ đề quân đội mà chủ đề hay nữa. Và tình trạng của nó thì em sẽ báo cho anh em xem nghe là như vậy. Cái này là em nghĩ nó do hãng, lỗi của hãng, giống như là cái thân dưới cái lớp rơm của nó lại khác với lại cái nắp, nó khác với nắp. Thì anh em nghĩ này là một cái thân khác và một cái nắp khác, nhưng mà này từ hãng ra. Em sẽ cho anh em xem lời của nó, không có dấu hiệu gì can thiệp của gọi là thợ hay của tụi em. Đây là một cái cốt zin luôn nè, cốt zin hãng luôn nè. Những cái lỗi của hãng như vậy thì thường là dân chơi người ta gọi bạo lực, là hàng độc quá, không có dấu vết gì để mà gọi là can thiệp vô để mà gọi là lấy cái thân này mà lắp qua cái nắp kia ha. Nhưng mà anh em nhìn kỹ này, nó ra hai màu rơm khác nhau, thấy rõ không? Đó. Nhưng mà lại là không có dấu vết của bên ngoài can thiệp. Đây là em thấy của nó là kiểu như xuất xứ là từ hãng nó ra là như vậy luôn. Ruột một mặt chữ chuẩn đời bất bột. Con này rất là đẹp. Con này lúc trước là bán cho khách là 1.800 rồi đó, và khách nhờ bán lại. Tất cả nguyên zin nha, chưa có canh chỉnh gì hết ha. Số 9
1,6 triệu. Rồi một con rep thư bản origin 1932 tái bản, một origin ha. Con này thì nó hơi phôi phai lớp rơm, hơi phôi phai lớp rơm mà có cấn nhẹ. Đây chủ đề thư nha anh em, chủ đề thư. Cái này nó có cấn nè. Đó. Ruột 88 nha. Ruột 88 mà. Nó hơi mờ một xíu. Mọc này là em nghĩ lỗi hãng đó, chứ không có gì, tại vì ngay chỗ ngay giai đoạn 8889 đánh bán lương gà khỏe, chưa sửa chữa. Con này thì tổng thể nó hơi cấn, nhưng mà chủ đề thư thì nó cũng rất là hay nha anh em. Chủ đề thư trên dòng rep 32 này nó cũng có giá trị. Bản mọc origin ha. Con này chưa canh chỉnh cốt, anh em chốt em về em canh chỉnh cốt lại cho nó cứng cáp xíu. F32 mã số 10 1.200.000. Nó hơi phôi phai nha anh em, còn con này đẹp á, không dưới 2.000. Em có một con mạ vàng 5,5 triệu. Tình trạng neo. Rồi lên một con hạt lay, hạt lay Davidson. Em đem full nắp zin, cắt ăn mòn chủ đề luôn ha, vừa cắt ăn mòn vừa chủ đề hạt lay luôn. Sản xuất năm 95. Tình trạng của em nói là nó có hơi té nhẹ, vuông góc. Đó, nó có dấu, mấy dấu trên đây, nó có một dấu trên này nữa. Lề lối thì đẹp. Đó, đẹp ha. Này nó bấm cái dấu bàn tay vô cái nó dơ bẩn bẩn. Thấy không? Lao cái là nó sắc bóng đẹp liền. Con này ruột đẹp luôn, ruột 9-15 chục. Nguyên zin chưa qua sửa chữa ha nè. Con này nó hơi té vuông góc. Ở đây một điểm nữa nè. Đây một điểm ha. Nó hơi té vuông góc một xíu. Đây nó có 2 điểm. Rồi. Té nhiều thì bán theo giá té.
1995, mã số 11 1250. Chủ đề Harley Davidson không bao giờ rẻ nha anh em. Rồi em lên con cuối cùng, con mạ vàng sủi tai, chủ đề Zippo. Sản xuất năm 95, gõ búa viền, sủi tai. Và con này em thấy nó là cái lớp mạ vàng này đó được mạ tại Việt Nam. Theo em nghĩ thôi nha, quan điểm của em. Sản xuất năm 95 ha, gõ búa viền, sủi tai full, khá là đẹp, cầm trên tay nó sáng đẹp luôn. Ruột 95 trùng. Ở vấn đề ở Việt Nam mình sủi tai không á, như vậy á là nó hơn con Jeep em chuẩn bị báo. Sủi tai kiểu full như vậy á, tại Việt Nam mình gọ mình sủi thôi là đủ hơn con Jeep luôn. Đó, anh em nào mà có gửi sủi tai rồi anh em sẽ biết. Con này nguyên zin chưa qua sửa chữa, lớp mạ vàng thì em nghĩ nó là được sủi. Cái sủi tai này cũng là sủi Việt Nam, sủi tai ở Việt Nam và mạ vàng ở Việt Nam. Thì em báo với anh em tình trạng như vậy là theo quan điểm của em như vậy. Còn anh em nào thấy đẹp ưng thì anh em mình xuống tiền để chơi. Và em cũng báo với anh em là cái tiền mà để mà gõ để mà sủi và gõ búa như vậy á, chưa tính tới mạ vàng. Mạ vàng ở đây là 200.000 một con, và sủi này á rẻ lắm là 1 triệu. Sủi zin hết luôn ha, sủi full hết ha. Sủi này là sủi ở Việt Nam chắc luôn, và mạ cũng ở Việt Nam luôn. Nhưng mà nội tính ra cái tiền mà để mà sủi mà mạ vàng lên á, chắc chắn hơn con Jeep này. Con Jeep này em giao luôn với anh em 1 triệu. Ruột trùng 5, ruột đẹp luôn ha. Rồi đó, em báo tình trạng như vậy. Anh em chơi thì cảm thấy cảm nhận thì mình chơi thì được thì mình xuống tiền mình chơi cũng rất là đẹp. Không phải là nó cũng làm trên một cái con Jeep thôi, zin hãng thôi, cũng giống như là mấy thằng Nhật làm thôi. Nghệ nhân Việt Nam của mình làm thì cũng đâu có thua gì thằng Nhật đâu. Nó quan trọng là mình thích là mình chơi thôi nè. Sủi này ở Việt Nam chắc luôn, và mạ vàng cũng ở Việt Nam luôn. Nhưng mà Zippo là Zippo zin hãng nha anh em. Em bao cho anh em như vậy. Còn cái tình trạng của nó xử lý như thế nào thì đó em báo rõ cho anh em rồi đó. Nhưng mà thật chất ra thì cái công mà để làm sủi tai như vậy và mạ vàng lên đó, chắc chắn là hơn con Jeep như mà em báo giá 1 triệu. Dám cam đoan với anh em luôn. Rồi con này là 1 triệu. Mã số 12 1995. Việt Nam làm cũng đẹp chứ có gì đâu thua gì nhờ mấy thằng Nhật, đúng không? Đâu thua mấy thằng Nhật được. Rồi em xin kết thúc video tại đây và xin cảm ơn tất cả anh em đã xem hết video của em. Những anh em mới xem kênh chưa đăng ký cho em xin một lượt đăng ký. Xin chân thành cảm ơn tất cả anh em rất là nhiều. Và những anh em thích kênh thì cho em xin một lượt like, chia sẻ càng tốt. Thì em cảm ơn rất là nhiều. Đó là động lực của em để mỗi ngày em cố gắng làm để em lên một cái video cho anh em xem, để mà lên đủ loại dạng, nói chung là từ
thượng vàng cho tới hạ cám gì em làm láng hết. Nói chung là để kết nối được nhiều anh em và cái phát triển cái kênh của em thì anh em yêu mến cho em xin một lượt like, một lượt chia sẻ và một lượt đăng ký, càng nhiều càng tốt. Xin cảm ơn tất cả anh em rất là nhiều và hẹn anh em ở video vào ngày mai. Em cố gắng để em quay sớm, em làm xong sớm là em công chiếu vào lúc 7 giờ 30 tối, tức là 19 giờ 30. Anh em nhớ đón xem ha. Đăng ký kênh rồi bật thông báo giùm em luôn nha. Rồi em xin chào tất cả anh em. Bye bye anh em.